Xin được chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải mã tình yêu. Quý vị thân mến, Giải mã tình yêu là một chương trình mà chắc chắn sẽ đem lại rất là nhiều những cung bậc cảm xúc khác nhau, những điều bất ngờ, khó đoán, và những điều đó thường là sẽ hay đến từ những câu chuyện của chính cô gái xinh đẹp ở đây. Chào đây để cùng chào đón chính cô gái của chúng ta. Và bên cạnh đó là hai chàng trai sẽ luôn luôn đưa ra lời phản biện của mình để bảo vệ cánh mày râu, đó chính là GA Nguyễn và B-Max. Và ngày hôm nay sẽ có một sự xuất hiện của một chàng soái ca, có lẽ là cái điều lạ nhất từ trước tới bây giờ của chương trình Giải mã tình yêu, bởi vì anh này là không làm việc trong giới nghệ thuật, không chỉ là đẹp thôi mà còn rất tài năng nữa, và là cơ trưởng trẻ nhất của Việt Nam. Một tràng pháo tay để cùng chào đón cơ trưởng Quang Đạt. Yeah. Xin chào Đạt. Chào bạn. Hôm nay Đạt đến với chương trình khi mà đứng trước chính cô gái xinh đẹp như thế này, Đạt cảm thấy như thế nào? Mình thấy hơi hồi hộp vì trước khi đến tham gia thì cũng có xem chương trình rồi và thấy các bạn hôm nay ngoài còn xinh xắn hơn là ở trên YouTube. Nhưng mà Đạt có chuẩn bị tinh thần chưa? Bởi vì đến với chương trình này thì thường là sẽ chia thành hai phe và các cô gái sẽ luôn luôn đưa ra những cái luận điểm riêng của mình để mà chặt chém cánh mày râu. Sao nhưng mà hôm nay cũng có hai đồng đội ở đây thì mình nghĩ là mình sẽ ok thôi, nhưng mà hy vọng là hy vọng là mình là ma mới nên là các bạn đừng bắt nạt mình nhá. Nhiều người cũng nghĩ giống Đạt rồi và nhiều cũng thích Đạt ra về rồi. Thế chứ cảm ơn Đạt rất nhiều đã tham gia chương trình. Mời Đạt qua đây ạ. Rồi, người mới nhẹ tay thôi nhá. Và ngày hôm nay chủ đề của chúng ta có người thì sẽ rất là thoải mái khi đến với chủ đề này, nhưng có người sẽ chắc chắn là gặp rất là nhiều những cái câu chuyện thú vị xung quanh chủ đề này. Đó chính là lần đầu đưa người ấy về ra mắt phụ huynh. Không biết ở đây có bao nhiêu người đã từng dắt người yêu của mình về ra mắt phụ huynh rồi ạ? Bao nhiêu người ạ? Mình là chưa 1, nè. 2, 3, 4, 5, 6. Nhã chưa luôn? Chưa bao giờ. Còn bên đây, các chàng trai? Đạt? Chưa luôn? Chưa bao giờ. Ủa nhưng mà sao thấy là Đạt công khai là có người yêu ở trên mạng rồi mà? Nhưng mà tại vì mình chưa dẫn về thôi. À, là coi như là bố mẹ có biết nhưng mà là chưa gặp mặt trực tiếp đúng không? Đúng rồi. Thôi thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đến với câu chuyện của các cô gái để xem rằng khi gặp gỡ phụ huynh thì có điều gì sẽ xảy ra. Câu chuyện đầu tiên, đi chơi với người yêu, khoác bừa một bộ đồ, ra mắt nhà người yêu, làm rối tung cả tủ đồ. Ý là bình thường đi chơi thì coi như cái gì mặc đại qua đại mặc, nhưng mà khi mà đến ra mắt nhà người yêu là không biết chọn cái gì. Xin chào mọi người, mình là Đàm Phương Linh. Và đây là một trường hợp mà khi mà mình dẫn bạn về ra mắt phụ huynh. Một hôm mình nói là qua nhà gặp ba mẹ, nói chuyện cho biết mặt. Thì kiểu sướng lắm, kiểu như là thấy bạn gái của mình mà như vậy thì có nghĩa là rất là nghiêm túc với mối quan hệ này. Tưởng là tự tin lắm, ngay đồng ý ngay. Nhưng mà đến cái hôm mà chuẩn bị đi ra mắt á, trước giờ đó thì em ơi mặc đồ bộ này được không? Em ơi cái áo này được không? Em ơi mẹ em thích phong cách gì? Anh thay cái áo này nhé. Em thấy màu này được không? Bình thường làm gì mà có hỏi vậy đâu. À, là cái bạn trai đó đúng không? Đúng rồi, thích bộ nào là mặc bộ đó. Cũng tại bình thường cũng chỉnh chu, chứ vậy là bình thường cũng chả thèm hỏi vậy đâu. Tại em thường hay nói chuyện thì là mẹ em cũng là một người khó tính, để ý về chuyện lễ phép cũng như là ăn mặc chỉnh chu các kiểu. Cho nên là tự nhiên bình thường thì tự tin lắm, tự nhiên hôm nay lại hỏi như vậy rồi hồi hộp bối rối các kiểu. Mà đến lúc mà đến nhà em chơi rồi hả, ở ngoài thì hoạt bát rồi kiểu hiên ngang lắm. Vào nhà cái khép nép như là con gái. Dạ thưa cô, con cũng nói chuyện gì đó. Thằng nào cũng vậy. Quý Phải không chị ấy, bị bắt là dạng vậy không? Thằng nào cũng vậy. Các bạn nam thấy như thế nào? Có thấy quen không ạ? Quen. Đa phần như Bi cũng vậy, Bi vô nhà bạn gái gặp ba mẹ bạn gái chào là xong là ngồi im luôn. Nhiều khi mà bác gái kiểu đứng lên đi rồi mới dám đi, chứ còn không là cứ ngồi im. Dạ ai nói gì dạ. Đạt thấy như thế nào? Thực ra thì chưa có cơ hội được về ra mắt ai cả, nhưng mà cái chuyện đấy bản thân mình nghĩ đến là mình đã thấy sợ rồi. Hoang mang chứ đúng không? Không sợ đâu. Nhưng mà lúc mà được nếu mà giả dụ đi, nếu như mà được bạn gái nói rằng là em sẽ dắt anh về ra gặp bố mẹ em thì lúc đó là có vui sướng không? Tim giống như nó là bạn Đương nhiên rồi, vui thì tim thì chắc là đập cũng mạnh đấy, nhưng mà cũng hơi sợ. Mẹ thì chắc là không sợ lắm. Con trai thì thường là cũng dễ lấy lòng mẹ hơn, còn bố thì Không có chừng tao, quen con tao có chừng tao đó.
Người ta hay nói mà con gái là người tình kiếp trước của bố mà. Đúng rồi. Cho nên mà mình cảm thấy là trời, tự nhiên bây giờ ra mắt người tình hả? Khó chịu lắm, gặp sợ lắm luôn á. Các bạn nữ, nếu như bây giờ các bạn nam bảo lúc đó là cảm thấy bị căng thẳng quá, các bạn nữ có cách nào để mà giúp cho các bạn nam có thể cảm thấy thoải mái hơn? Em nghĩ là chắc là dùng lời nói thôi. Em nghĩ là Sao nói? Có ba mẹ ở đó sao nói? Ba ủa, mẹ luôn. có mặt ba mẹ luôn hả? Trời ơi, Ủa, có ba mẹ mới đầu béo chứ, ba mẹ thoải mái rồi. Tại vì á, em xin lỗi nha, tại vì anh bảo đừng khoan đã. Anh bảo Đâu có mình cũng sợ. cho em nói tại vì nãy giờ em nghĩ là tại vì em rất là hay xem phim Hàn Quốc thì là thường là ba mẹ và bạn gái ngồi ở đây thì bạn trai sẽ ngồi đối diện chứ ít khi nào mình ngồi cùng á. Thì em nghĩ là nè nước nè anh uống đi rồi hoặc là như thế nào đó em sẽ lòn tay ở dưới nắm tay bạn trai. Ủa em ngồi đối diện mà sao em lòn được đi đâu vậy? Lòn tay em lòn được em mấy chị đâu cả em lòn. Lỡ em lòng chúng cái gì? Lộn tay kia. Đấy là phương châm. Nếu mà với em mà nếu mà thấy bạn trai mình căng thẳng trong lần đầu về ra mắt thế thì chắc là em sẽ là người bắt đầu câu chuyện trước. Hoặc là kiếm cái gì đấy vui vui ngồi kể chuyện với bố mẹ để cho cái không khí nó bớt căng thẳng hơn. Nói chung là anh cảm thấy vẫn lo lắng lắm. Kiểu gì bước vô. Tùy mỗi nhà mỗi cảnh. Đúng chứ rồi đó. Nhà của Miko á, mà trước mặt ba mẹ thì Miko không được thể hiện bất kỳ một cái gần gũi thân thiết nào với người bạn trai hết. Nó sẽ làm cho ba mẹ Miko, nhất là ba Miko sẽ nổi điên. Quánh giá người kia luôn đúng không? Ví Đó dụ cho nên khó dựa lắm. đầu hay là đụng chạm nó tránh ra, ngồi tránh ra, không có cái kiểu mà ngồi. Thí dụ như trong họ của nhà Miko đó mà có cô gái về ra mắt của gia đình bên nhà ngoại thì cổ cũng ngồi, cổ để tay lên đùi vậy. Cái đây là rất là bình thường của người con gái đúng không? Bị ghét, nguyên họ ghét luôn. Trời đất. Kiểu là phải lúc nào cũng phải tránh ra, ngồi không có Nam nữ thủ bất thân. Ngồi vậy luôn. không có được thể hiện. Ở đây nhà ngồi luôn. Ngồi vậy đó. Và Dạ. để cho cái người yêu á không bị căng thẳng thì tốt nhất là mình nên nói về cái nhà của mình trước cho người ta nghe rồi. Người ta đã phải chuẩn bị trước khi người ta bước vào nhà. Chứ bước vào rồi là lâm trận rồi là chỉ có chiến đấu thôi chứ là không còn nói gì được nữa. Ok, lát nữa chúng ta sẽ nói tiếp, chúng ta sẽ có bàn luận tiếp về cái chuyện là chúng ta sẽ làm tâm lý như thế nào để các bạn nam có thể đỡ hơn. Bây giờ tiếp tục nè. Rồi. Ba ơi, làm với con vài ly. Có ai dám bước vô nhà mà vừa gặp Anh giơ tay đúng không? Đúng rồi, anh thấy là có rượu vào thì nó dễ nói hơn đấy. Mình thấy là các ông bố là hay lấy rượu ra mời hơn á. cái này phải đợi người ta Hay mời là chứ, đây đúng là không? kiểu các ông bố ở Hà Nội thì hay thế. Hay là thôi đây bác với cháu uống một ly gì đó. Để cho dễ ra. Nhưng mà chính ra là như vậy là dễ là đỡ căng thẳng hơn đó. Nhiều khi xỉn quá cái lát hồi cái em nói anh nghe. Chào con gái. Thế đi. Không, bây giờ từ từ câu chuyện của Bi Xoa. Chị không Kể biết sao đi. rồi nãy giờ tụi mình thì câu chuyện này thì tóm gọn lại nó để ý vậy thôi, nhưng mà câu chuyện đầy đủ nó hơi khác một tí. Vấn đề là gia đình của nhà Misa rất là dễ, hơi ngược lại với nhà chị Miko là mẹ lúc nào cũng hỏi sao người yêu đâu, dẫn về coi, không có người yêu tầm tuổi này là không yêu là vấn đề tâm sinh lý bị cái gì. Cho nên lúc nào mà có người yêu cái là cũng phải sẵn sàng là chạy về dắt đây người yêu của con. Mà ba mẹ nhà rất là thoải mái, rất là chào đón, cho đến nhà tiếp đón như là con cháu trong nhà, thậm chí là đi chơi đi ăn uống còn xếp chỗ hai đứa này, hai đứa đây ngồi chung, hay là hai đứa có muốn không gian riêng không để ba mẹ gọi cho cái bàn riêng ra ngoài ngồi nói chuyện ăn uống luôn. Thì lúc đó mới quen thôi, cái xong anh này anh mới nói rằng là bữa nào cái gì để anh mời ba em đi nhậu một bữa để làm quen đó. Xong mà em thấy trời ơi ưng quá, mà Misa cũng thích đi uống, cái mà ba Misa cũng hay đi nhậu nữa. Từ trước giờ đâu có ai dám nói gì đâu. Em nghe xong kêu cá tính em ưng. Sau em về em kể cho ba em nghe, ba con mới quen anh này mà giờ á hả anh này nó cũng được lắm, cũng nói chuyện được lắm, hay là bây giờ hả anh mời ba ra ngoài cái quán nhậu nào đó, xong rồi cùng uống xong rồi làm quen nói chuyện nhau phải không. Tưởng là ba dễ, nhưng mà tới lúc đó một cái trời ơi đanh cái mặt lại liền. Xong đang ăn cơm bỏ cái đũa xuống, con cái nhà ai mà cứ nhậu nhẹt hoài. Nghe chưa? Thấy chưa? Nhưng mà chưa hết, xong để xuống bắt đầu ngồi khoanh tay. Mà mình nhìn mình thấy rất là căng thẳng, nó chết rồi, không lẽ tự nhiên giờ ba mình lớn tuổi ba mình đổi ý. Xong ba nói bây giờ hẹn nó ra cái chỗ nhà hàng ABC đó, tại chỗ đó ba hay ngồi chỗ đó, đồ ăn hải sản tươi mà nó phục vụ rất tốt. Nói xong mặt trở lại bình thường ăn tiếp. Lâu lâu ba làm thấy nguy hiểm vậy thôi Phụ huynh hay như vậy. Nhưng mà thế rõ ràng là phải có cảm tình thì mới như vậy đúng không? Tại Phải vì có cảm với tình lại thì mới rủ đi nhậu chứ. ở nhà thì ba Misa là rất là thoải mái, là cũng muốn biết người kia chứ không có cấm đoán chuyện gì hết. Nhưng mà rất tiếc là anh này vẫn chưa được ra mắt, vẫn chưa được đi nhậu với ba Misa lần nào hết. Bây giờ hỏi các soái ca nè, nếu như một ngày nào đó tự nhiên bận nhận một cú điện thoại
mà giọng bên kia là đường dây của người đàn ông gọi Quẹo. hiểu rằng là có phải là chị ơi không, anh có phải bạn trai của bé này không? Số rồi. Lộn số à? Sao kỳ vậy? Thì đầu tiên mình đang bất ngờ mà. Dạ loại số chú ơi, cúp máy lại thôi, suy nghĩ tĩnh tâm. Đây Lỡ là cái hợp nó qua luôn, cơ hội nó qua rồi. Hồi lát này gọi không bắt máy nữa. Gọi xong luôn. Vậy thì xong luôn, đúng không? Nếu mà bây giờ mà phụ huynh gọi mà các bạn có dám ra không? Phụ huynh phía bên kia Không lẽ giờ gọi không ra? Ra chứ. Phải ra chứ. Phụ huynh gọi là ra đó. Không thể từ chối được, ai lại dám từ chối. Đúng Thế rồi. thì sẽ mất lòng. Từ chối xong là đi luôn á, đi bụi luôn á. Rồi câu chuyện tiếp theo. Chị ơi, em và anh hai ăn mệt lắm rồi. Kim Nhã. Nhã thì là chưa bao giờ Nhã đưa ai về nhà hết. Tại vì thứ nhất là gia đình Nhã không phải ở thành phố. Và thứ hai nữa là mọi người thường nói là nếu như mà vượt qua được cái ải của Nhã là vượt qua được gia đình rồi đó. Tại vì Nhã khó tính hơn ở nhà nữa. Cho nên là Nhã chỉ có qua nhà bạn kia thôi. Thì cái câu chuyện này thì kiểu bị ấn tượng mà bởi vì cảm thấy gia đình quá dễ thương á. Nhã rất là thích. Tại vì khi mà qua bên đó thì ba mẹ của bạn á tiếp nhận mình rất là nồng nhiệt. Kiểu là ăn uống rồi chơi cái gì cũng để ý hết á. Quan trọng hơn nữa là không có hỏi đâu, sẽ để ý là bé Nhã thích ăn cái gì ha. Sau rồi Nhã thích ăn cái này nè, là ngày hôm sau mẹ bạn ấy sẽ đi mua hết cho nhiều cái món đó nhất và nhét đầy tủ lạnh luôn. 1-2 lần thì Nhã không biết, nhưng mà vài lần sau thì kiểu giống như cái cô em của bạn đó khều khều: chị Nhã ơi, em với anh hai ăn nhiều lắm rồi, chị đừng có nói chị thích món này nữa. Khi mà nói như vậy thì Nhã mới để ý, nhưng mà ở tủ lạnh ra đúng là cái món này ở trong tủ lạnh nhiều thiệt. Tức là mẹ để ý là Nhã thích ăn cái gì thì mẹ sẽ mua cái món đó nhét đầy tủ lạnh luôn. Cái đó thì cũng hơi giống câu chuyện của mình, tức là thực ra thì bạn gái thì không ở Sài Gòn, thì lần nào mà bạn gái đi về quê chẳng hạn thì lúc mà quay lại Sài Gòn thì cũng thấy là mang toàn đồ ăn thịt này, hải sản này, mặc dù là bạn gái thì không thích ăn đồ thịt và hải sản, nhưng mà lúc nào cũng mang về rất là nhiều. Hóa ra là bởi vì mẹ biết là mình thích ăn thịt nên là lần nào cũng gửi cho rất là nhiều đồ ăn. Quên luôn con luôn, quên luôn con ruột. Con ruột đâu quan tâm đâu, con ruột đâu thích ăn thịt đâu, con bắt mang vào. Coi như là có những cái phụ huynh rất là tâm lý, là coi như là nếu như biết là đây là cái người mà con mình thương thì mình sẽ chăm người đó như là con luôn, để con mình thoải mái nhất. Rồi, ok, câu chuyện tiếp theo. Từ lâu ai cũng tin chúng ta như hai chị em. Từ lâu anh chỉ xem chúng ta như hai bạn thân. Đôi bạn thân. Đôi bạn thân. Ồ, wow, câu chuyện này của ai vậy? Sao tự nhiên đang quen xong làm chị em luôn vậy? Chắc bố mẹ tưởng à? Mai Bích Trâm. Xin chào tất cả mọi người, em tên là Mai Bích Trâm và câu chuyện vừa rồi là câu chuyện của em. Thật sự là mẹ em nó không thích tụ tập, nên là em cũng biết điều đó, mẹ em cũng khó nên là em ít mời bạn về nhà chơi lắm. Tại vì có chơi thì chơi ở ngoài thôi. Thì hôm đấy thì em với bạn của em có hẹn đi xem phim ở trong một cái trung tâm thương mại. Thì trước khi mà cái giờ xem phim á thì em với bạn em là xuống lầu để đi ăn. Đang đi lơn tơn, hai đứa đang bông đùa bên nhau, đang kiểu giỡn á. Cái xong tự nhiên em quay qua cái thấy ủa mẹ kìa, là mẹ em với lại bạn của mẹ đang đi mua đồ trong đấy. Cái đẩy ra liền, không nói gì đâu. Mẹ cũng đi đâu đây. Thì em mới nói là dạ hôm nay con có hẹn với lại nhóm bạn đi xem phim. Xong rồi thì mẹ cũng thôi con đi chơi đi rồi về sớm. Em biết thế là tối về cũng thế là đúng y chang. Xem xong cái tối về cái mẹ hỏi là thằng đó là ai, tại sao hồi nãy hai đứa dính với nhau như vậy. Mẹ mới nói là phải là bạn trai không, đang quen phải không. Cái em mới nói là dạ không phải, cái đó là bạn chung lớp với con thôi. Tại vì bạn này á là như vậy là nên là Dán cái mát luôn. nên là con đi chơi cùng con giỡn như vậy á, chứ thật sự là chả có gì đâu, tụi con trong sáng. Cái mẹ nói cái gì kỳ vậy? Ủa nếu mà nó vậy sao mà đẹp trai rồi sao mà lực lưỡng dữ vậy? Sao bây giờ kính vậy? Cái em mới nói là dạ thì thôi kệ mà nó đi, tại vì tụi con là bạn với nhau nên không bình thường thôi. Bạn đó với mấy bạn nữ khác ai cũng như vậy thôi. Trong cái thời điểm đó là lúc đó đang học cấp 3 thì em có nói với bạn đó là em lỡ nói như vậy nha, nhưng mà anh đừng giận nha, tại vì mẹ em khó lắm, nhưng mà bây giờ em không có dám nói thật như vậy á. Thì bạn nó cũng không có giận, thì bạn nó chỉ cười thôi, bạn kiểu là mắc cười á. Ủa tại sao phải nói như vậy, mắc cười thôi. Rồi giờ mẹ của Trâm biết chưa?
Mẹ biết, mẹ nói hay quá ha, kiểu là nói xạo mẹ này nọ đó. Thì mẹ nói là có. Ủa em đóng vai mẹ chồng hả? Đến bây giờ vẫn không dẫn một bạn trai nào về nhà luôn. Suốt trong quá trình từ đó tới giờ mà không lẽ mẹ không hỏi về bạn trai hay sao? Có hỏi chứ, mẹ đã từng nghi ngờ giới tính của em. Tại vì tại sao không có bạn trai? Tại sao dễ thương như vậy không có bạn trai? Mẹ có phải là Cậu dễ thương mẹ có nói không? Cậu dễ thương của mẹ có nói không? con gái của mẹ mà. em cũng vậy nữa. Lúc mẹ hỏi ủa sao không có người, mặc dù lúc đó dù em có người yêu hay không em cũng không bao giờ để cho mẹ em biết hết á, mà mẹ em cũng không biết được. Xong mẹ hỏi là rồi mày sao, mày ý là sao giờ, ý có thích ai không, gặn gặn kêu không thích ai hết á, kêu là có thích con trai không vậy. Kiểu như là kiểu hỏi một cách rất tự nhiên để mình đừng có ngại. Con thích con trai không vậy, kiểu giận em kêu không biết nữa, kiểu cố tình vậy luôn á. Em nghe lời buồn vậy luôn hả? Cái xong cái ủa không có thằng nào thích con. Không có thằng nào thích con luôn á mẹ. Cái xong mẹ em buồn thiệt sự luôn nha, mẹ em buồn thiệt luôn. Mẹ nói ủa sao vậy con, hay là con nói chuyện vô duyên quá hay sao? Không, cái em nói là không, tại con lùn á. Cái xong mẹ em mặt rất nghiêm trọng luôn nha. Trời ơi lùn quá sao, con gái lùn mới trẻ lâu dễ thương cái gì đâu mà đứa nào chê con lùn. Xong rồi thôi con nghe người ta nói vậy con biết cái rồi cuối cùng không đứa nào thích con thiệt cả. Trời, tôi thấy phụ nữ hoang mang quá luôn á. Coi như là chỉ vì bảo vệ bản thân mình là bất chấp người yêu như thế nào luôn. Rồi, câu chuyện tiếp theo nè. Mông to chứng tỏ rất thủy chung. Wow, tại sao lại có cái chuyện mông to thế này? Mông hơi phẳng nha. Bây giờ ai là người chủ câu chuyện này đâu? Ai? Nhưng mà mông to là con gái, con trai mông to. Con trai nha. Chết rồi con trai. Vậy hồi nãy giờ mọi người á hơi bị quên đi cái mục đích chính của việc ra mắt gia đình phụ huynh là gì. Thật ra phụ huynh sẽ để ý tất cả mọi cử chỉ, nhất cử nhất động của các anh đi khi mà các anh xuất hiện. Ví dụ như riêng nhà Miko, nếu mà bước chân vào nhà mà mời rượu như vậy là mất điểm liền. Có nghĩa là có rượu bia mất điểm liền. Hoặc là dắt một bao thuốc lá, ba Miko la liền. Đàn ông thanh niên thế hệ mới dắt bao thuốc lá không chấp nhận liền. Thì đây là trường hợp có thiệt là một người Miko dẫn về nhà và mẹ nói là thằng này mông lép lắm con. Nó không có chung thủy đâu. Trời ơi mẹ chị ý cho mẹ. Ủa gì? Đàn ông mông lép là không chung thủy hả? Bây giờ mông lép là cũng có tội nữa hả? Trái tim mà không có mông đâu. Mày mắc con. Lúc đó Miko cãi nha, cãi. Nhưng mà sau này thấy đúng thiệt. Sau này thấy đúng thiệt. Bây giờ nghe lời mẹ lắm. Con trai mà mông to là chung thủy, còn mông mà không to là không chung thủy. Đúng rồi, đâu phải đâu. Không phải, với các mẹ các bà ở nhà luôn luôn quan niệm cái điều đó. Không chỉ con trai mà con gái, những người nào mông to mới là những cái người mà chơi được với nhau, mới những người yêu được. Tức là mông to là đi với mông to. Không, tại vì tôi nghĩ là thường á là cái mông to là chỉ nói về phụ nữ thôi đúng không? Là không to đẻ nhiều. Cái hông là mắng đẻ. Mắng đẻ. Cái hông là mắng đẻ, nhưng mà cái mông thì sẽ thể hiện được là cái tính cách người đó có chơi được hay không. Cho Thi coi ai mông to nhất ở đây được không? Hôm nay tôi đến phe các bạn nữ, tôi có một giây ở đây. Đâu đi. Bảo ơi, đi catwalk trước. Lấy anh cuốn sách rồi. Bây giờ đi catwalk kìa. Yêu cầu các bạn đi catwalk kìa, bê xuống. Ổi đó mọi người. Không. Bây giờ là mình học diễn viên mà mình đã có chắc chắn được có học đi catwalk luôn. Ví dụ người họ gầy chẳng hạn. Em. Người họ có người gầy mà con mông vẫn có. Có những người gầy mà con mông. Mày dám để cho kim cơ. Cuộc kia là mình rút rồi, mình không có cửa. Khách mời lên luôn. Tất cả mọi người đều lên hết. Mình ăn miếng. Anh cũng lên đó. Anh đi nè anh. Em biết rồi, anh bảo lép nhất. Em nhìn cái này thì anh bảo lép nhất. Thôi cho nó lợi cái mông nè. Rồi nó leo cái mông chứ bây giờ mình đi đàng hoàng đâu. Rồi bé cáo lên nè, bé cáo lên. Có không? Cũng có. Trời ơi, anh nội lên rồi. Rồi, GA đi. Dây đùi to chắc không cái nhạc lên. Kéo áo lên. Chú nghĩ mông mà như mông phụ nữ luôn á. Không mình đi ngang quá, mình không có mông thật.
Rồi còn vòng nữa. Rồi bây giờ ra đôi mông. Không, 4 người. Mở vô tay đi. Đưa ông dây lên khỏi đầu. Rồi mượn cái bóp coi. Nát rồi Bảo ơi. Anh Bảo nào. Người ta nói nè, khi mà đi catwalk là sao là phải ngực tấn công. Bóp vòng đủ. Đánh đi. Hay. Đó. Được chưa? Lên anh. Lấy áo lên. Đi. Cũng được. Rồi bây giờ Giang thử nè. Bây giờ đo bông đi. Bóp đó chị. Cái đó là cái bóp mà. Đừng có bóp đâu. Anh Bảo không có mông. Anh không có bóp nữa. Cái phần đo cho em xuống em đo được không? Giờ em để em xuống. Quá xóa đi đó. Tại vì em có học may vá thiết kế nên em sẽ biết đo cái phần cái Vòng to ba. nhất. Rồi bây giờ Cười hay đo lộn lắm. Giờ cho em đo khách mời trước đi. Biết ngay Đo cái mời rồi anh. Cái ai biết đó. À đây em đo nha. biết lựa quá ha. Ai giờ đo nè. Rồi. Rồi. Không có ăn gian nha chị Misa. Ồ, dần nha, ship à? À 98. Wow. Trên 18 ạ. Ủa, Là trên ngon 18 lắm. Ngon rồi. Lên 90 là ngon rồi. Đi ơi, đi xuống đây. Em kìa. Nhưng mà tại vì Ra còn phải tỷ lệ người nữa. Nào bây giờ là cái áo lên. Ôi rồi ôi 104. Rồi rồi. Thúng à. Giúp mình đi vé rồi. Đi một cái thúng à. Pha nào ơi 50. Đi kìa đi. Cái gì? Trời ơi, bị 180. Này. Công công Kim đấy. Minaj. 96. Được. Bảo. Vô. Chính xác nha, chính xác nha. 101. Không phải tên em nhỏ nhất. Thì em nhỏ con nhất mà. Từ đây về sau sẽ làm squat rất nhiều. Hey. Các bạn nam, bây giờ nếu như là mật mông không to thì bây giờ phải làm cái gì? Mặt không được. Độn Mông mông. độn mông. Lộ đấy. Trời ơi, ai đâu lại dỗ đâu mà Mà sợ. độn lên là độn đâu hết rồi, độn lên. Còn không dám đâu, mấy bà ngày xưa là dỗ mông luôn. Em đừng có đùa. Đúng rồi. Ngoài Bắc là cái tay bổ tới tận mông đấy. Không, người ta thấy hàng giả thì người ta sẽ cho người ta buồn lắm. Thôi tóm lại là ai cũng có điểm yếu thôi thì mình bù bằng những cái khác vào đúng không? Đúng rồi. Ok, bây giờ câu chuyện tiếp theo đi, mình bỏ một cái chủ đề mông này đi. Nó đi xa quá rồi. Quay lại nè, câu chuyện tiếp theo. Ở nhà bạn trai tâm sự với mẹ có bóng hình lạ phía sau. Cái gì vậy? Ủa, gì vậy? Bà đó, bà. Câu Do chuyện. biên tập ấy Vô phim ma. Ai vậy? Ai vậy? Xin chào mọi người, mình là Kim Thành và câu chuyện này là của mình. Thật ra đây là một câu chuyện vui thôi. Thì đây là lần đầu tiên em về ra mắt gia đình bạn trai em. Thì gia đình rất là vui và thân thiện. Cũng để ý xem là mình thích ăn gì đấy mọi thứ. Và sau buổi ăn trưa thì mọi người có đi nghỉ trưa. Thì lúc đấy em có ngồi ở bàn máy tính của nhà anh ấy. Thì đang ngồi thì mẹ em gọi điện. Thì lúc đấy là em để ý là nhà không có ai. Thì em ngồi nghe rất là tự nhiên thôi. Thì mẹ em cũng biết là hôm nay em về ra mắt gia đình nhà bạn trai. Thì mẹ em mới hỏi: thế hôm nay sao hả con? Mọi thứ thế nào? Rồi các bác ấy nói chuyện với con thế nào? Em cũng kể ra: vâng, mọi chuyện hôm nay ok lắm mẹ ạ. Rồi nhưng mà thế này thế kia. Ôi thật ra là chắc là cũng chưa được đâu. Con nghĩ là bác ấy vẫn có một chút khó chịu với con về cái chuyện này chuyện kia. Nói chung là em nói rất là thoải mái, nói như em tâm sự mẹ em. Và vài hôm sau em mới nghe bạn trai em kể lại. Em nói chuyện với mẹ em ở nhà anh à. Ơ sao anh biết vậy? Bố anh đứng nghe đấy, nghe hết câu chuyện của em đấy. Nói chung là em phải lát lại một lúc để em hình dung xem là hôm đấy em kể những cái gì với mẹ. Thì anh em có thủ thì anh bảo là nhưng mà bố anh bảo là em trẻ con nhưng mà dễ thương, cần phải dạy lại một chút. Cuộc đó nguy hiểm lắm á. Khó hả? Khó hả? Không, như bây giờ mình thử nói vui đi. Nếu như mà về ra mắt mà phụ huynh là người Bắc với lại phụ huynh là người Nam thì thường nó có khác nhau không? Khác hoàn toàn luôn Thì á bây giờ giải chứ. thích đi. Tại em nghe cái chị bạn của em nói á, là kiểu như người miền Trung với người miền Bắc á, họ sẽ có nhiều cái khuôn khổ hơn. Ví dụ con gái tới nhà á, là phải mặc quần dài hay là mặc đồ kính thì mới gây thiện cảm. Còn người miền Nam á, thì em nghĩ làm sao mà con cảm thấy thoải mái nhất thì con mặc. Please. Thấy có gì sự khác biệt giữa miền Bắc và miền Nam không? Thì là em đã từng là được người yêu đưa về ra mắt nhưng mà là gia đình người Bắc. Thì là nhưng mà hai trường hợp lại hoàn toàn khác nhau. Một bên thì là bố mẹ của người ấy nhìn thấy em một cái là nhìn là đã kiểu thấy ghét rồi, xong rồi nhìn ăn chơi ấy. Làm gì? Em nói em mặc cái gì mà thấy em ăn chơi? Không, tức là cái thời mà em còn đi học ấy thì đúng thật là em không biết gì cả, em chỉ là em thích ăn mặc những cái gì mà em thích thôi. Nhưng mà đối với người lớn ấy thì người ta nghĩ như thế là
chồng ăn chơi. Biết là lúc đấy là bố mẹ người đấy là không có thích em lắm. Và đôi khi là ví dụ như là em đói xong rồi người đấy lấy đồ ăn trong nhà cho em ăn thì kiểu mẹ người ấy kiểu nhìn xót con trai à. Tối mày đã ăn chưa? Mà đã cho nó ăn rồi. Ý là thế. Rồi ôi. Kiểu mình không biết là mình phải làm sao để cho người ta đỡ ghét mình ấy. Và cuối cùng là bây giờ thì bọn em cũng không có, cũng chia tay. Nhưng mà sau đấy thì em yêu được một người thì cái gia đình của người đấy thì lại khác hẳn với cả cái người trước. Dễ chịu hơn. Tức là lúc đấy thì trông em cũng vẫn là như vậy thôi, nhìn trông vẫn ăn chơi. Nhưng mà bố mẹ người đấy thì không có xét nét em là nhìn trông là có đứa này có vẻ ăn chơi nhỉ, mà là vẫn rất là có một cái thái độ rất là niềm nở với em. Và thậm chí là đôi khi là biết là em có nhiều món em chưa biết làm ấy. Mẹ của người ấy bảo là cháu vào đây cô dạy cho làm tất cả các thứ đồ ăn, xong rồi là ví dụ đôi khi em có làm hơi khét hơi cháy một chút thì dọn ra thì cô ấy rất là dễ thương là cô ăn mặc dù cô biết ví dụ hơi mặn hay là hơi khét của ngon lắm. Tức là cô rất là động viên mình, tức là đôi khi là cô biết là mình biết nhưng mà cô vẫn cứ nói là ngon để cho mình tự tin hơn ấy. Lần sau mình tới nhà mình không phải lo sợ là mình phải thật là cẩn thận, hay là nhà mình cứ cẩn thận thoải mái nhất. Giờ còn yêu bạn đấy không? Không. Có một cái Trinh thấy rất là khác là về chuyện ăn uống á. Nhà của Trinh là người miền Nam nên á, khi mà người bạn trai tới nhà ăn phải thiệt là thoải mái, ăn nhiều, xin bới thêm mới là được lòng ba mẹ của Trinh. Các bạn nam thì sao? Các bạn có nhớ là cái lần đầu tiên mà mình ra mắt nhà bạn gái mình các bạn làm gì không? Lời đầu tiên, ngày đầu tiên ra mắt bạn gái của VMAX thì là trước mắt hôm đó là ngày hôm đó sẽ phải chuẩn bị một phần quà để mình đến rồi mình chào ba mẹ của bạn gái. Sau đó mình vô ghế mình ngồi thì hơn là mình là diễn viên cho nên là mình cũng cởi mở lắm, mình cũng dễ bắt chuyện nói chuyện. Không, ý là mình cũng vô thì mình cho con gửi này xong mình ngồi vô thì tại vì đa phần là những người đó hiểu tâm trạng thì chắc là hồi đó cũng ra mắt gia đình cũng vậy đó, cho nên là thường bố mẹ bắt chuyện trước con tên gì hay là gia đình ở đâu, rồi bố mẹ hay là công việc hiện tại đang như thế nào thì đó, chứ họ hỏi thì mình trả lời nhưng mà phải lễ phép, phải lễ phép thì chắc chắn sẽ được cái thiện cảm đầu tiên. Vậy có nhậu không? Có nhậu thì sau đó thí dụ như mà bác trai kêu nhậu thì mình nhậu thôi. Ôi, cái đợt lần đầu tiên về nhà gia đình bạn gái á, bố của bạn gái em là kiểu giang hồ hồi xưa á. Mà tướng đúng nghĩa là xăm nguyên con rồng bích thế này. Anh vừa bước vô cái dạ anh chào bác. Tưởng là dữ lắm, tưởng là bác dữ lắm, ai về có vỗ Vinh ra cái đúng đi nhậu với bác. Ra đây cái em dắt mấy chiến hữu á, đây con rể tao quất luôn, uống ly con. Nghĩa là ngồi chào chúng mình là giang hồ không ngồi bếp. Liên ấn tượng với em luôn. Ấn tượng với em luôn đúng không? Cũng hên lắm đó. Bây giờ hỏi Đạt tại sao là tới bây giờ Đạt vẫn chưa ra mắt gia đình bạn gái của mình? Là do là Đạt chưa muốn hay là bạn gái cũng chưa muốn cái chuyện đó? Bởi vì mình thì có một cái nói sao ta, tức là cái chuyện mình yêu ai ấy thì là vấn đề của mình và chỉ có mang bố mẹ vào khi mà mình chuẩn bị cưới người đấy. Mình cũng không muốn là ví dụ như kiểu mọi người có rất nhiều kỷ niệm với bố mẹ bạn trai cũ hay là gì đó đúng không? Rồi sau đây kể lại thì mình cũng chia tay rồi, tức là bản thân nếu như mà họ thích mình lại, họ chấp nhận mình là một phần của gia đình thì lúc mà mình chia tay thì nó lại là một cái câu chuyện không phải chỉ có hai đứa thì nó hơi khó xử. Mình nghĩ là để dành cái đấy cho riêng tư. Bạn cũng có một câu chuyện, ngày xưa bạn có quen một bạn 4 năm. Bạn ấy tính ra là cái người duy nhất tính tới thời điểm hiện tại mà rất là thân với lại mẹ với em gái của Bảo. Lúc đó là coi như là con trong nhà, tại quen 3-4 năm rồi mà, thì cứ tưởng là mọi chuyện tới với nhau rồi. Thì khi mà có chuyện xảy ra giữa hai đứa là coi như là từ đó về sau mẹ Bảo với em gái của Bảo nói thẳng với Bảo luôn là mai mốt có dẫn ai về thì cứ bình thường thôi, đừng có giới thiệu là bạn gái hay đừng có giới thiệu là cái gì cả, bởi vì mẹ không có muốn là mẹ dành tình cảm cho người đó quá nhiều rồi. Để rồi cuối cùng bây giờ cái chuyện lại như vậy, mẹ thấy tội nghiệp cho người ta và mẹ cũng không muốn là mẹ phải bị như vậy nữa. Đúng cái này nha, cũng có nghe bạn trai cũ của Nhã khi mà chia tay rồi xong rồi gặp lại á, bạn cũng nói là ba mẹ nói với anh vậy đó, mai mốt đừng đưa ai về nữa. Nếu mà không thật sự cảm thấy nghiêm túc, như là khi nào mà cưới đi, khi nào cưới thì hẵng nói còn yêu ai thì cứ thoải mái đi, đừng có làm cho người ta bị khó xử luôn đó. Cái gì đó là mẹ Bảo nói với Bảo. Thế bây giờ mình thử hỏi đi, tình cảm ở mức nào thì mình sẽ dẫn người ta về ra mắt gia đình của mình? Mức là tính cưới. Là Trinh là tính cưới mới dẫn về. Trinh là đính hôn thì phải về ra mắt. Còn trước đó
trước đó thì ba mẹ cũng biết là mình hay đi lại với người ta, nhưng mà mình sẽ không tạo cho ba mẹ phải suy nghĩ hoặc là phải đánh giá, phải vào cuộc để phân tích người này là ai hết. Khi mà ba mẹ hỏi tới thì sẽ kêu là tụi con chỉ là bạn bè thôi mà, nghĩa là câu chuyện kết thúc tại đó. Chỉ tới khi mà hai đứa sự đang muốn nghĩ tới có một cái gia đình nhỏ riêng thì lúc đó mới mời gia đình hai bên luôn, mời ba mẹ bên kia tới gặp ba mẹ của Trinh. Chị? Chi cũng đồng ý với lại chị Trinh và cả Đạt nữa. Tức là có một cái quy tắc, đó là trong quá trình mà Chi tìm hiểu thì Chi không muốn gây áp lực cho cả bạn trai mình và cho cả gia đình của mình. Tại vì khi mà mình giới thiệu bạn trai của mình về thì bố mẹ mình sẽ hay là nhìn cái vóc dáng rồi suy đoán, nhìn một chút xíu cái cử chỉ ngay tại cái không gian đó trong vòng một vài tiếng đồng hồ, để rồi đánh giá là có thể bạn này sẽ A, sẽ B, sẽ C, sẽ không tốt với mình hay này kia. Thì điều đó sẽ rất là tội cho bạn trai mình, tại vì mình mới là người hiểu họ nhất, mình mới là người dành thời gian bên họ nhiều nhất, nên là để cho họ bị cái áp lực đó nó không có, nó bị vượt mức với cái mối quan hệ của mình, nên là Chi chỉ giới thiệu bạn trai khi mà tính cưới thôi. Tức là nãy giờ chúng ta đã nghe rất là nhiều câu chuyện và đa phần là vui, tại vì chúng ta đang sống trong một cái xã hội nó đã rất là cởi mở rồi, nên việc con trai mình hay con gái mình đưa người yêu về nó đã trở thành một câu chuyện, nó không còn quá là xa lạ với những bậc phụ huynh, và họ dần trở thành những người bạn của con. Và những cái người nam, người nữ khi mà về ra mắt họ đã bị bớt áp lực hơn ngày xưa rất là nhiều. Thậm chí là một bạn trẻ hoàn toàn có thể biết cách giống như là Bimax, là tỏ ra dễ thương, tỏ ra thân thiện để chúng ta có thể có được cái cảm tình của người bố, người mẹ của người yêu. Cái vấn đề mà Chi thấy thường xảy ra khi mà chúng ta đưa người yêu về gặp gia đình, đó là những cái mâu thuẫn sau đó. Tức là sau một bữa ăn sẽ dẫn đến rất nhiều vấn đề. Ví dụ công việc của cái người bạn trai và bạn gái của con mình là một công việc mà hai bậc bố mẹ không thích. Ví dụ như người bạn của Chi là một người đang làm cùng công việc với Chi, là cũng là một nghệ sĩ, bạn ấy là diễn viên đi, thì khi bạn ấy ra mắt bạn trai của mình thì gia đình bạn trai là một nhà làm kinh tế. Thì khi bạn ấy về ra mắt thì bạn ấy về và kể với Chi rằng họ không có tỏ ra, nhưng mà sau cái buổi gặp thì họ có nói với con trai và góp ý với con trai là con không nên quen người phụ nữ làm công việc nghệ thuật, bởi vì những người phụ nữ đó là những người phụ nữ không an phận, và sau này sẽ khó mà ở nhà mà chăm sóc gia đình để mà con phát triển cái việc gọi là một cái gia đình truyền thống. Thì có nói với cô bạn đó như thế, và cô bạn đó thì tâm sự với Chi. Thì đây là câu chuyện mà Chi đã nghe được từ người bạn đó. Bây giờ hỏi Đạt nè, Đạt là người không phải là người chụp hình nghệ thuật nè. Nếu như mà Đạt có mối quan hệ với lại một bạn nữ là làm trong giới nghệ thuật thì gia đình Đạt sẽ phản ứng như thế nào theo Đạt nghĩ? Thực ra thì hình như là mình có nói chuyện này với mẹ rồi, tức là nếu như giả sử người yêu con là người mẫu ca sĩ gì đó chẳng hạn, thì mẹ như nào thì mẹ sẽ bảo là ví dụ con bây giờ con trẻ, con yêu, con đi chơi vui thì mẹ không phản đối, nhưng mà đến lúc lấy thì con phải nghĩ nhiều hơn. Mà cái đấy cũng chính là cái lý do mà mình thấy là cái việc mình yêu ai thì nó là việc của mình, và thậm chí là đến cái lúc mà mình cưới ai thì cũng là việc của mình. Bố mẹ có thể không ủng hộ nhưng nên là người chấp nhận. Thì đến cái lúc giống như kiểu mình có thể mang 10 cô gái về chẳng hạn, thì mỗi lần đấy là một lần mà người ta sẽ bị đánh giá, giống như kiểu Chi nói là một lần nữa lại bị đánh giá, nhận xét này kia, thì mình cảm thấy trong lòng mình thì có thể là mình nghĩ là mình sẽ không nghĩ nhiều về chuyện đấy. Mà đương nhiên một cái người thân bố mẹ mình nói một cái điều gì đấy nó không tốt về một cái người thì mình sẽ tự nhiên bản thân mình sẽ có một cái nhìn hơi khác về người đấy một chút, lại nhìn vào những cái điểm không tốt đấy. Thì đây là ngày hôm nay chúng ta có thấy được rất là nhiều những cái trường hợp khác nhau khi mà về ra mắt phụ huynh. Thôi thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tìm một cái cách nào đó để mà có thể gọi là gây ấn tượng với lại phụ huynh của đối phương, để mà giúp cho cái chuyện nó dễ hơn. Theo các bạn nữ chúng ta cần chuẩn bị những cái gì? Chị thấy một cái chuyện rất nhỏ thôi nhưng mà luôn rất là quan trọng, mà nhiều khi nhiều bạn nam quên mất. Đó là nếu mà lên với cái lần đầu tiên, với lần đầu tiên thôi nha, thì chúng ta nên chuẩn bị một cái giỏ trái cây hay là một cái giỏ quà nho nhỏ. Tức là không cần phải mắc tiền, nhưng chúng ta nên đi cùng với một cái món quà để đến con có một món quà gửi tặng cô chú. Hoặc nếu mình tinh tế hơn nữa thì mình có thể hỏi bạn gái của mình là bố mẹ em thích ăn cái gì, hay là nếu mà bố có giao tiếp thì có thể là một chai rượu hợp ý thích của bố. Chỉ một cái điều nhỏ như vậy thôi thì cũng sẽ ghi điểm rất là nhiều trong mắt bố mẹ của phụ huynh. Chị nghĩ vậy. Biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng. Ok, đó là bên nữ, còn bên nam thì sao? Mình thì mình nghĩ là cái đúng như điều quan trọng là mình phải biết đối thủ của mình là ai, phải biết biết điều đương nhiên rồi. Giống như là ví dụ mẹ của Đạt chẳng hạn thì là người rất thích nấu ăn chẳng hạn,
Thì nếu như bạn gái đến và lăn vào bếp cùng với mẹ làm rồi giả vờ là kiểu ôi cái này con không biết làm, bác chỉ cho con, thì nó là một cái lợi thế, đúng không? Thì quan trọng là phải học làm bài tập về nhà trước. Bên đây thì chia sẻ chúng ta cần phải tinh ý. Tập mông nữa. Tập mông nữa. Ok. Đối với cá nhân Bảo nghĩ là nếu như mà mình ra mắt phụ huynh hoặc là mình dẫn bạn gái mình về nhà mình để mà ra mắt, thì cái chuyện mà cần chuẩn bị nhất đó chính là liệu rằng mình đã có đủ tự tin yêu thương người này suốt cuộc đời hay chưa. Mình có đủ tự tin là dù cho có gặp bất kỳ một cái trắc trở gì mình cũng vượt qua được chuyện đó hay chưa. Nếu như tình cảm mình đủ, nếu sự tin mình đủ lớn thì chả có gì mà mình phải lo cả. Tại vì giờ bác không chấp nhận mình mà mình vẫn yêu con gái bác thì mình vẫn phải tiếp tục đấu tranh thôi, chứ đâu thể nào mà mình hy sinh tình yêu của mình được, đúng không? Các bạn nam cũng vậy, các bạn nữ cũng vậy. Thôi thì bên cạnh những cái chuyện bên ngoài mình biết rồi thì mình cũng phải chuẩn bị rằng là mình trả lời câu hỏi cuối cùng là mình đã yêu người ta đủ nhiều hay chưa. Mà nếu mình đủ nhiều rồi thì cứ thế mà lâm trận thôi, chả có gì phải sợ cả. Có gì thì cứ đánh thôi. Ok. Cảm ơn khách mời ngày hôm nay rất nhiều và hy vọng rằng là các bạn cũng sẽ có được tình yêu thật đẹp và cũng sẽ có cái màn ra mắt phụ huynh thật là ấn tượng và hạnh phúc sẽ dài lâu các bạn nha. Và nhớ là tập mông. Ok. Cảm ơn quý vị khán giả rất nhiều và xin được hẹn gặp lại quý vị khán giả vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 cũng như là kênh YouTube của chúng tôi MCV Media và cổng thông tin Love TV. Chúc quý vị sẽ luôn có tình yêu thật đẹp. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.